Top 10 địa điểm cư trú đứng tim nhất thế giới. Nhìn thôi cũng đủ khiếp sợ. Bạn nghĩ mình đã thấy những nơi con người sinh sống kỳ lạ nhất trên trái đất chưa? Hãy nghĩ lại. Có những ngôi nhà treo lơ lửng trên vách đá cao hàng trăm mét. Có cộng đồng sống chen chúc giữa đại dương, nơi đất liền chỉ là một ký ức xa xỉ. Có công trình nằm trên đỉnh núi cao gần chạm bầu trời, nơi mỗi hơi thở đều trở nên khó khăn. Những nơi này không phải phim khoa học viễn tưởng, không phải trò dựng cảnh du lịch. Đó là nơi con người thật sự sinh sống, thích nghi và tồn tại mỗi ngày. Mỗi địa điểm trong danh sách này đều khiến bạn tự hỏi, làm sao con người có thể sống ở đó? Và quan trọng hơn, bạn có dám ở dù chỉ một đêm? Hãy chuẩn bị tinh thần, vì càng về cuối danh sách, những nơi cư trú này càng khiến bạn nghẹt thở theo đúng nghĩa đen. Nhà ẩn hình trong rừng, Estonia. Tại vùng rừng phía tây Estonia, có một căn nhà gần như hòa tan hoàn toàn vào cảnh quan thiên nhiên xung quanh. Công trình này được gọi là Mirror House, do công ty OOD House phát triển với ý tưởng kết nối con người và môi trường. Tường ngoài được phủ vật liệu phản chiếu đặc biệt, giúp căn nhà phản xạ toàn bộ khung cảnh xung quanh như một tấm gương khổng lồ. Nhìn từ xa, nó gần như biến mất giữa rừng cây, tạo cảm giác như thiên nhiên vẫn nguyên vẹn, không hề bị tác động bởi kiến trúc nhân tạo. Diện tích chưa đầy 22 m², nhưng không gian bên trong được bố trí thông minh và đầy đủ tiện nghi. Căn nhà có giường đôi, bếp nhỏ, phòng tắm nước nóng và hệ thống sưởi sàn hiện đại, đảm bảo sự thoải mái trong mọi mùa. Các căn nhà hoạt động độc lập, sử dụng năng lượng mặt trời và hệ thống tái chế nước thân thiện với môi trường. Chúng được đặt tại nhiều địa điểm khác nhau, từ rừng sâu yên tĩnh đến ven hồ thơ mộng. Không có khu dân cư tập trung, mỗi căn giống như một không gian riêng tư tách biệt giữa thiên nhiên rộng lớn. Du khách có thể lưu trú ngắn ngày để trải nghiệm sự yên tĩnh tuyệt đối và tạm rời xa nhịp sống hối hả của đô thị. Khái niệm này hướng đến lối sống tối giản, giảm tác động môi trường và tăng cường sự kết nối với thiên nhiên. Mirror House không chỉ là nơi nghỉ dưỡng độc đáo, mà còn là ví dụ tiêu biểu về kiến trúc bền vững và thiết kế hòa hợp với hệ sinh thái tự nhiên. Nhà Nangirvasuti, trạm trú ẩn trên vách băng, Ý. Trên sông băng Frebaus thuộc dãy Alps của Ý, có một công trình trông như viên nang kim loại bám vào vách núi. Đây không phải điểm tham quan, mà là nơi trú ẩn khẩn cấp dành cho người leo núi. Công trình mang tên Bivacco Girvasuti, nằm ở độ cao khoảng 2.835 m. Vị trí của nó cực kỳ hiểm trở, phía trước là dốc băng thẳng đứng, phía sau là vách đá dựng đứng. Khu vực này từng là điểm nguy hiểm, nơi nhiều tai nạn leo núi xảy ra do thời tiết khắc nghiệt. Hiệp hội leo núi Ý đã xây dựng trạm trú ẩn để hỗ trợ cứu hộ và tưởng niệm nhà leo núi Giusto Girvasuti. Phiên bản đầu tiên hoàn thành năm 1948 với vật liệu đơn giản. Đến năm 2011, công trình được thiết kế lại bằng vật liệu composite hiện đại, nhẹ và bền. Toàn bộ mô-đun được lắp ráp dưới chân núi, sau đó vận chuyển bằng trực thăng lên vị trí lắp đặt. Quá trình cố định hoàn tất trong vòng 48 giờ, với hệ thống neo giữ chính xác vào đá. Cấu trúc dài khoảng 8 mét, nặng gần 2 tấn, có thể chứa tối đa 12 người. Bên trong có giường gấp, ánh sáng năng lượng mặt trời, thiết bị liên lạc và vật tư cứu hộ. Không có nước máy hay hệ thống sưởi, mọi thứ tối giản để giảm trọng lượng. Đường tiếp cận duy nhất là hành trình đi bộ nhiều giờ qua băng hà và vách đá. Trong điều kiện bão tuyết hoặc kiệt sức, đây có thể là nơi trú ẩn duy nhất giúp người leo núi sống sót. Khách sạn Mirror Cube, căn phòng gương, Thụy Điển. Bạn đã thấy nhà trên cây, nhưng còn nhà trên cây gần như tàng hình thì sao? Ở phía bắc Thụy Điển có khách sạn Mirror Cube, một căn phòng ẩn mình giữa rừng sâu. Căn phòng treo quanh thân cây lớn, cách mặt đất khoảng 4 đến 6 mét, kích thước 4x4x4 mét tạo thành khối lập phương chuẩn. Khung nhôm nhẹ kết hợp kính gương bao phủ toàn bộ bề mặt, khiến cấu trúc gần như hòa lẫn vào cảnh rừng. Chỉ khi ánh sáng chiếu ở góc nhất định, đường nét căn phòng mới hiện ra. Các tấm gương phản chiếu cây cối và bầu trời, tạo hiệu ứng thị giác khiến ngôi nhà như lơ lửng giữa không trung. Lối vào là cây cầu nhỏ nối từ thân cây bên cạnh. Bên trong, nội thất tối giản bằng gỗ tạo cảm giác ấm áp, gồm giường đôi, khu nghỉ ngơi và các tiện nghi cần thiết. Thiết kế cửa sổ cho phép ngắm thiên nhiên 360 độ. Kiến trúc sư cũng giữ khoảng trống quanh thân cây làm nơi trú ngụ cho chim và sóc. Tại đây, bạn có thể rời xa sự ồn ào thành phố, sống chậm lại giữa rừng xanh, lắng nghe tiếng lá xào xạc, ngắm sao ban đêm và thức dậy cùng tiếng chim hót. Trải nghiệm này gửi gắm thông điệp rằng con người và thiên nhiên có thể chung sống hài hòa. Nhà hình cầu Bolgonigen, Hà Lan.
Có những công trình khiến ta tưởng như bước ra từ phim khoa học viễn tưởng. Ở miền Nam Hà Lan có khu dân cư Bolgonigen, nơi những ngôi nhà giống các quả cầu khổng lồ lơ lửng trên bãi cỏ, gợi cảm giác như nơi ở của người ngoài hành tinh. Những ngôi nhà này do kiến trúc sư Hà Lan Dries Krijkamp thiết kế và xây dựng năm 1984 nhằm khám phá cách sống mới. Mỗi căn là một quả cầu trắng đường kính khoảng 5,5 m, diện tích khoảng 55 m². Không gian bên trong được tổ chức thành 3 tầng, tầng dưới là phòng ngủ, tầng giữa là phòng tắm, tầng trên là phòng khách. Các cửa sổ tròn trên đỉnh cho phép quan sát cảnh quan xung quanh, mang lại cảm giác như sống trong không gian tương lai. Tuy ấn tượng, thiết kế này cũng có hạn chế, không gian nội thất nhỏ khiến việc bố trí đồ đạc khó khăn và chi phí xây dựng tương đối cao. Dù vậy, cư dân vẫn yêu quý nơi này nhờ môi trường xung quanh yên bình. Khu dân cư nằm gần khu bảo tồn thiên nhiên, bao quanh bởi hồ nước tĩnh lặng và rừng cây xanh mát, tách biệt khỏi sự ồn ào đô thị. Chính điều đó khiến nơi đây không chỉ là khu dân cư mà còn trở thành điểm đến hấp dẫn cho du khách và người yêu kiến trúc. Chung cư Kim Tự Tháp, Modern City, Giang Tô, Trung Quốc. Chung cư Kim Tự Tháp, tên gốc Modern City, nằm tại Côn Sơn, gần Tô Châu. Công trình rộng khoảng 130.000 m², gồm một tòa chính 18 tầng và hai tòa phụ 12 tầng. Nhìn từ xa, toàn bộ khu nhà có hình dáng kim tự tháp Ai Cập, nhanh chóng trở thành biểu tượng kiến trúc mới lạ và thu hút đông đảo du khách đến tham quan, check-in. Công trình do kiến trúc sư Mao Hậu Đức thiết kế, lấy cảm hứng từ dụng bậc thang truyền thống kết hợp tinh thần chuyển động của parkour. Thiết kế giật cấp phá vỡ cấu trúc tầng lớp khép kín quen thuộc, tạo cảm giác như các khối gỗ xếp chồng sáng tạo. Nhờ các tầng không chồng khít, mỗi căn hộ đều có ban công rộng, đón ánh sáng tự nhiên và tận hưởng môi trường sống thông thoáng. Không gian mở giúp cư dân dễ dàng tương tác khi sinh hoạt ngoài trời. Phần đế tòa nhà là khu thương mại với các cửa hàng tiện ích, phía trên là khu dân cư mô hình tích hợp đáp ứng nhu cầu sống, mua sắm và giải trí. Khu chung cư cung cấp hơn 500 kiểu căn hộ khác nhau, cho phép cư dân lựa chọn không gian phù hợp với sở thích. Modern City có lợi thế kết nối thuận tiện. Từ đây có thể di chuyển trực tiếp đến Thượng Hải bằng tàu điện ngầm, chỉ khoảng 1 giờ tới trung tâm. Xe buýt cũng kết nối dễ dàng với Côn Sơn và Tô Châu. Nhờ đó, cư dân tận hưởng hạ tầng đô thị lớn mà không phải chịu chi phí đắt đỏ như tại các thành phố tuyến 1. Với thiết kế táo bạo, mô hình sống tích hợp và vị trí chiến lược, Modern City được xem như một thành phố tương lai thu nhỏ, mang đến lựa chọn cư trú độc đáo và tiện nghi đô thị. Thành phố trên biển, đảo Santa Cruz del Islote, Colombia. Ngoài khơi biển Caribe của Colombia, có một hòn đảo nhỏ với mật độ dân cư đáng kinh ngạc, khiến nhiều người lần đầu nghe đến đều khó tin. Đó là Santa Cruz del Islote, một cộng đồng sống giữa đại dương xanh bao la. Diện tích đảo chỉ khoảng 0,012 km², tương đương vài sân bóng đá tiêu chuẩn. Tuy nhiên, hơn 1.200 người sinh sống tại đây, biến nơi này thành một trong những khu dân cư đông đúc nhất thế giới theo diện tích. Trên đảo có trường học, cửa hàng nhỏ và các dịch vụ cơ bản phục vụ đời sống hàng ngày. Nhà cửa xây san sát nhau, lối đi hẹp đến mức chỉ đủ cho một người đi qua. Một số gia đình nhiều thế hệ cùng chung sống trong không gian rất nhỏ, nhưng vẫn duy trì nếp sinh hoạt ổn định. Mật độ dân cư ước tính vượt 100.000 người trên km², thuộc nhóm cao nhất thế giới. Do diện tích hạn chế, đảo không có nghĩa trang, việc an táng được thực hiện trên các đảo lân cận. Nguồn nước ngọt, thực phẩm và nhiên liệu đều phải vận chuyển từ đất liền bằng thuyền. Điện năng đến từ pin mặt trời và máy phát điện, chỉ cung cấp theo khung giờ nhất định để tiết kiệm tài nguyên. Dù điều kiện sống còn nhiều thách thức, cộng đồng nơi đây lại vô cùng gắn kết. Người dân quen biết nhau như một đại gia đình lớn, luôn hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc sống thường nhật. Tỷ lệ tội phạm thấp và tinh thần đoàn kết cộng đồng luôn được duy trì qua nhiều thế hệ. Santa Cruz del Islote cho thấy sức mạnh của sự thích nghi và ý chí sinh tồn của con người. Nơi đây không chỉ là điểm đến độc đáo, mà còn là minh chứng sống động cho khả năng tồn tại bền bỉ giữa môi trường khắc nghiệt. Thổ Lâu Phúc Kiến, Trung Quốc. Trong vùng núi Phúc Kiến, tồn tại một loại hình nhà ở tập thể độc đáo, đã có lịch sử hàng trăm năm. Những công trình này được gọi là Thổ Lâu Phúc Kiến. Từ xa nhìn lại, chúng giống những pháo đài tròn khổng lồ. Một số người còn ví chúng như tàu sân bay trên cạn hoặc căn cứ tương lai. Nhưng thực chất, đây là nhà ở cộng đồng của các gia tộc. Một tòa thổ lâu lớn có thể chứa hơn 80 hộ, tương đương hơn 800 người. Toàn bộ công trình được xây từ đất nện, vôi, tre và các vật liệu tự nhiên. Không sử dụng cốt thép, nhưng tường dày tới 1,8 mét, tạo độ bền đáng kinh ngạc. Các tòa nhà cao từ 3 đến 5 tầng,
có thể tồn tại hàng thế kỷ. Thiết kế hình tròn giúp phân bổ lực đều, tăng khả năng chống động đất. Thổ lâu không chỉ là nhà ở, mà còn là pháo đài phòng thủ thời cổ. Cả tòa nhà chỉ có một cổng chính kiên cố. Khi cần, cư dân có thể đóng cổng và phòng thủ từ bên trong. Bố cục bên trong phản ánh cấu trúc xã hội truyền thống. Trung tâm là từ đường thờ tổ tiên, tầng 1 dùng làm bếp và kho lương, tầng trên là không gian sinh hoạt. Giếng trời ở giữa cung cấp ánh sáng và là nơi sinh hoạt chung. Cuộc sống bên trong gắn kết như một đại gia đình lớn. Hiện nay, vẫn còn hơn 3.000 tòa thổ lâu tồn tại. Nổi tiếng nhất là Thừa Khải Lầu, được mệnh danh là vua thổ lâu. Công trình này có đường kính 73 m, 4 tầng và hơn 400 phòng. Thổ lâu không chỉ là di sản kiến trúc, mà còn là minh chứng sống động cho sự thích nghi và tinh thần cộng đồng bền vững. Ngôi nhà trên sông Drina, Serbia. Giữa dòng sông Drina ở phía tây Serbia, có một căn nhà nhỏ nằm trên tảng đá giữa dòng nước chảy xiết, không có đường bộ dẫn tới, không có hàng xóm, chỉ có nước chảy quanh năm. Căn nhà được xây dựng năm 1968 bởi một nhóm thanh thiếu niên địa phương. Họ thường bơi ra tảng đá để nghỉ ngơi và quyết định dựng một nơi trú nhỏ. Vật liệu được vận chuyển bằng thuyền kayak. Mái nhà làm từ những tấm ván gỗ cũ, tái sử dụng, không có bản thiết kế hay kỹ thuật chuyên nghiệp. Công trình được dựng nên bằng sự sáng tạo và nhiệt huyết tuổi trẻ. Trải qua nhiều trận lũ lớn, căn nhà đã nhiều lần bị cuốn trôi, nhưng mỗi khi nước rút, người dân lại dựng lại nó. Trong hơn nửa thế kỷ, căn nhà đã được tái xây dựng nhiều lần. Dần dần, nó trở thành biểu tượng văn hóa địa phương. Mùa đông, căn nhà phủ tuyết trắng giữa dòng sông tĩnh lặng. Mùa hè, nó nổi bật trên mặt nước như một dấu mốc thời gian. Nhiều nhiếp ảnh gia và du khách tìm đến để ghi lại hình ảnh độc đáo này. Ngôi nhà không thuộc về bất kỳ thành phố nào, cũng không theo quy chuẩn kiến trúc nào. Tuy nhỏ bé, nó thể hiện sự kiên trì và mối liên kết giữa con người với thiên nhiên. Một công trình giản dị nhưng đã tồn tại trong ký ức tập thể suốt nhiều thập kỷ. Nhà thờ Santuario Madonna della Corona, Ý. Ẩn mình trên vách đá dựng đứng ở vùng Veneto, nhà thờ này trông như được gắn trực tiếp vào núi đá. Nhìn từ xa, công trình giống một lớp kiến trúc mỏng treo lơ lửng giữa trời. Santuario Madonna della Corona được xây dựng từ thế kỷ 16, nhưng hoạt động thờ phụng tại đây có thể bắt nguồn từ thế kỷ 13. Theo truyền thống địa phương, nơi này từng đặt một tượng Đức Mẹ được cho là xuất hiện kỳ diệu. Vì vậy, địa điểm được xem là linh thiêng và thu hút người hành hương suốt nhiều thế kỷ. Việc xây dựng trên vách đá gần như thẳng đứng là một thách thức lớn. Vật liệu phải vận chuyển thủ công từ chân núi bằng sức người và động vật thổ. Nền móng được đục trực tiếp vào đá, tạo nên cấu trúc bền vững theo thời gian. Cho đến nay, con đường dẫn lên nhà thờ vẫn là lối mòn hẹp men theo sườn núi. Một bên là vách đá, bên kia là thung lũng sâu. Thời tiết mưa hoặc băng giá khiến hành trình trở nên đặc biệt khó khăn. Tuy vậy, mỗi năm vẫn có nhiều du khách và tín đồ tìm đến. Họ không chỉ tham quan kiến trúc độc đáo, mà còn tìm kiếm sự tĩnh lặng và chiêm nghiệm. Nhà thờ là minh chứng cho niềm tin, sự kiên trì và khả năng thích nghi của con người trước thiên nhiên khắc nghiệt. Nhà núi Capanna Margherita, ngôi nhà gần trời nhất châu Âu. Trên đỉnh Punta Gnifetti của khối núi Monte Rosa, ở độ cao 4.554 m, có một công trình nhỏ được xem là nhà trú trên cao nhất châu Âu. Capanna Margherita được xây dựng năm 1893 bởi Hiệp hội leo núi Ý. Ban đầu, nó phục vụ nghiên cứu khoa học núi cao và hỗ trợ cứu hộ. Vị trí của công trình cực kỳ khắc nghiệt. Không khí loãng, nhiệt độ mùa đông có thể xuống dưới âm 20 độ C, gió mạnh quanh năm. Nền móng không dùng bê tông mà neo trực tiếp vào đá bằng bu lông kim loại. Thiết kế này giúp công trình ổn định trước gió bão và băng tuyết. Vật liệu ban đầu được vận chuyển bằng sức người và động vật thổ qua địa hình hiểm trở. Sau khi cải tạo vào năm 2000, công trình được trang bị pin mặt trời và hệ thống thông tin vô tuyến. Bên trong có thể chứa khoảng 70 người, gồm giường nghỉ, bếp nhỏ và khu sơ cứu. Hệ thống cách nhiệt giúp bảo vệ người trú ẩn khỏi gió lạnh cực độ. Nhà trú chỉ mở cửa từ tháng 7 đến tháng 9 khi điều kiện leo núi thuận lợi hơn. Các tháng còn lại, khu vực bị bão tuyết cô lập hoàn toàn. Ngay cả mùa hè, hành trình đến đây vẫn đòi hỏi thể lực và kinh nghiệm. Người leo núi phải vượt sông băng, vách đá và độ cao khiến cơ thể thiếu oxy. Capanna Margherita không tồn tại để mang lại tiện nghi. Nó chứng minh rằng con người có thể thích nghi và tồn tại ở những nơi gần bầu trời nhất.
Nếu bạn thấy những nơi cư trú này thú vị, đừng quên nhấn like để ủng hộ video. Và nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những địa điểm kỳ lạ, bí ẩn và khó tin trên khắp thế giới, hãy subscribe kênh để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo. Bạn ấn tượng nhất với địa điểm nào? Hãy để lại bình luận bên dưới, mình rất muốn biết lựa chọn của bạn.